Cảnh phim ma quái sau đây, nó được chia sẻ lên Internet cách đây 12 năm trước và đã được quay lại bởi một chiếc điện thoại đời cũ, nên về mặt chất lượng nó khá kém, nhưng cũng đủ để bạn dễ dàng nhận ra những điều ma quái đã xảy ra. Được biết, cảnh phim được quay lại bởi một trong những camera an ninh bên trong một trung tâm mua sắm có tên là Ciudadela ở Mexico. Nhiều năm trôi qua đã có nhiều báo cáo kỳ lạ từ các nhân viên và cả những khách hàng. Nào là những tiếng cười đùa của trẻ con và những lần hiện ra biến mất vô cùng ghê rợn của một đứa bé xảy ra ngay trước mắt họ. Cho đến khi một đêm muộn, sau khi khu mua sắm đóng cửa, các nhân viên bảo vệ đã phát hiện ra một đứa bé đang chạy nhanh qua khu hành lang phía sau. Nhưng những gì xảy ra sau đó đã khiến họ bị sốc, không tin vào mắt mình. Xem nha. Quả thật có một đứa bé đang chạy nhanh trong hành lang, nhưng đột nhiên thằng bé rẽ vào một cánh cửa đã bị khóa kín. Điều đáng sợ đến rụng rời là đứa bé kia dường như đã đi xuyên qua bức tường kia theo đúng nghĩa đen. Ngay khi chứng kiến cảnh tượng lạ, một nhân viên an ninh đã được cử xuống đúng cái nơi đứa bé kia biến mất để kiểm tra. Nhưng thay vì tìm ra câu trả lời, họ lại càng sốc hơn khi điều ma quái này xảy ra. Ay, no mames. No, ¿sabes qué? De esa manera. Khi người nhân viên đó dùng chìa khóa để mở cửa căn phòng, anh ta nói bên trong hoàn toàn không có ai. Cho đến khi anh ta dự định rời đi, bất ngờ ngay vị trí đó thò ra cái đầu của một đứa bé đang áp sát người bảo vệ kia. Sau sự kiện ghê rợn được camera quay lại không thể chối cãi này, những câu chuyện nhìn thấy cậu bé ma hiện ra và biến mất của các du khách đã không còn là những tin đồn thất thiệt, mà nó hoàn toàn là sự thật. Một người mẹ trẻ có tên là Jessica đã có chia sẻ những cảnh phim kỳ lạ về cô con gái nhỏ của mình. Cô ấy cho biết vào một đêm, khi con bé đang chơi trong phòng riêng của nó, bất ngờ nó chạy ra và nói với cô như thế này. What guy? The guy. The guy is at the door. Guy. Can we go together? Yeah. Do you want to open the door or you want mommy to open it? I want mommy to open it. Okay. He's in there. The guy? Yeah. He's scary. He's scary. I'm scared. It's okay. No. Khi nghe con gái nói như vậy, Jessica vô cùng lo lắng và có phần sợ hãi. Nhưng khi cô mở cửa ra, rõ ràng bên trong phòng con bé không có ai cả. Vậy người mà con bé nói rất đáng sợ kia là ai? Ông ta có thật hay do con bé tưởng tượng ra? Jessica tạm thời chưa có câu trả lời. Cho đến vài ngày sau, những sự kiện kỳ lạ bắt đầu xảy ra. Khởi nguồn là căn nhà đồ chơi kia, nơi con bé thường ngồi chơi, thậm chí là ăn luôn trong đó. Và vì thấy con mình yêu thích ngôi nhà, nên Jessica đã gắn thêm một vài món đồ để cho ngôi nhà trông sống động hơn, giống thật hơn. For a house tour of Emma's playhouse. Then Emma, I'm gonna show them the door, okay? She really wanted it to have a doorbell camera like our front door. So I put... Jessica đã thay đổi màu sắc và có cả chuông cửa cho ngôi nhà.
Những chi tiết đó được cô lấy ý tưởng từ ngôi nhà thật của mình. Và cũng kể từ khi cải tạo lại ngôi nhà đồ chơi đó, những điều ma quái cũng dần xảy ra. Gần đây nhất, sự kiện quái đản này xảy ra với cánh cửa chính của ngôi nhà. Vì một nguyên nhân nào đó mà cánh cửa chính của ngôi nhà luôn tự mở ra và đóng lại như thế. Jessica nói rằng khoảnh khắc nhìn thấy điều bất thường đang xảy ra với cánh cửa, cô rất bối rối và cô càng sửng sốt hơn khi kiểm tra lại cảnh quay từ camera được tích hợp trên cái chuông cửa này. Khi cánh cửa mở ra cũng là lúc góc quay chuyển sang con mannequin, món đồ chơi ưa thích của con gái Jessica. Điều ma quái không thể giải thích này xảy ra. Khi đó một mớ tóc của con mannequin đang bị treo lơ lửng trong không khí, rồi thì đột ngột rơi xuống như thế. Khi xâu chuỗi các sự kiện lại với nhau, Jessica bắt đầu tin vào câu chuyện của con gái. Quả thật bên trong phòng riêng của con bé đang có một người mà theo lời nó nói rất đáng sợ. Một cảnh phim ma quái được ghi lại và chia sẻ bởi một người dùng YouTube có tên là MK. Anh ta cho biết khi đó đã hơn 3 giờ sáng. Lúc bấy giờ anh đang ngồi nghịch máy tính xách tay. Đột nhiên anh ta nghe thấy những âm thanh giống như của một con ngựa đang phát ra từ bên ngoài gần khung cửa sổ phòng ngủ của anh. Quá ngạc nhiên vì bên trong khu trang trại nhà anh và cả những khu lân cận không có nuôi ngựa.
Vừa ngạc nhiên vừa tò mò, anh ta đi lại gần cửa sổ để xem. Ngay lập tức anh bị sốc và dùng máy quay ghi lại nó. Xem nha. Fucking art is pending right now. What the fuck is that? MK cho biết thêm, khu trang trại nhà anh đã hơn 100 năm tuổi và trước đây nó từng là một trang trại nuôi ngựa. Trong khoảng thời gian 7 năm sống ở đây, gia đình anh đã được chứng kiến những điều kỳ lạ không thể giải thích. Nhưng cho đến tận hôm nay chính mắt và nhắc là anh đã quay được một sự hiện ra mà anh ta tin bóng trắng lượn lờ này là hồn ma của một con ngựa, bởi những tiếng hí này đã nói lên điều đó. Để xem được cảnh phim gốc, bạn có thể tìm đến trang YouTube của MK để xem nha.